Cảm đề hoa sen trắng. Kính dâng giác linh Cố Hòa Thượng Thiền Tâm, bút hiệu Liên Du, được trình bày qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Kim Liên. Đã nguyện vì đời hiền kiếp hoa, ngài chi ao biết trải liên tòa, lá xanh phả xuống ngang tầm nước, cánh trăng lên khỏi đêm nhà, cát bụi dấu tùy duyên giả tạm, tâm hồn vẫn vẹn thế bao la. Trời nhẹ thoảng